Xin chào mọi người đã đến với buổi trò chuyện hôm nay. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một cách học tiếng Anh khá là thú vị qua chuyện ngụ ngôn song ngữ Anh Việt. Vâng, xin chào quý vị thính giả. Hôm nay mình sẽ dùng chuyện chó và cáo, tức là The Dogs and the Fox. Nguồn này là từ trang kho sách việt.com. Một câu chuyện ngụ ngôn khá kinh điển. Vâng, mục tiêu của chúng ta là xem xét câu chuyện này, cả bản Việt lẫn bản Anh nhé, để xem có rút ra được gì hay ho cho việc học từ vựng rồi cấu trúc câu tiếng Anh không? Bắt đầu luôn nhé. Sẵn sàng ạ. Dạ. Thế thì, đầu tiên, em xin tóm tắt nhanh bản tiếng Việt cho mọi người cùng nắm được. Chuyện là có mấy con chó, chúng nó tìm thấy một cái da sư tử. Thế là chúng hùa vào, dùng răng để xé cái tấn da đấy. Vâng. Đúng lúc đó thì có con cáo đi qua. Nó thấy thế thì cười khẩy. Rồi nó nói là, giá mà sư tử còn sống ấy, thì chuyện đã khác hẳn rồi. Nó sẽ cho lũ chó biết là móng vuốt của sư tử thì sắc hơn răng của chúng nhiều. Và cái bản tiếng Việt này nó có một câu kết khá rõ ràng về bài học. Đó là thật dễ dàng và đáng trách khi đạp đổ kẻ đã ngã rồi. Một thông điệp mà rất trực diện. Đúng ạ, rất trực diện. Bây giờ mình thử chuyển sang bản tiếng Anh xem họ diễn đạt thế nào nhé. Câu đầu tiên này. Some dogs found the skin of a lion and furiously began to tear it with their teeth. Cái từ furiously này, nó nhấn mạnh đúng không ạ? Nó không chỉ là giận dữ đâu nhỉ? Chính xác. Furiously ở đây không hẳn là giận, mà phải hiểu là một cách rất hăng hái, điên cuồng. Nó diễn tả cái cường độ, cái sự mãnh liệt trong hành động của bầy chó. Kết hợp với từ tear là xé nữa, rất sống động. Hăng hái, điên cuồng xé tấm da. Em hiểu rồi. Rồi đến đoạn con cáo xuất hiện. A fox chanced to see them and laughed scornfully. Em thấy cái cụm chance to see này nó hơi lạ lạ một chút so với chỉ dùng saw. Đúng rồi. Chance to see nghĩa là tình cờ thấy. Nó hay hơn saw ở chỗ nó nhấn mạnh cái sự ngẫu nhiên, không định trước. Rất hợp với không khí chuyện ngụ ngôn. Còn laughed scornfully thì sao? Dạ, laughed scornfully. Scornfully là khinh khỉnh chế nhạo. Nó khớp với cái cười khẩy bên tiếng Việt đúng không ạ? Chính xác. Diễn tả đúng cái thái độ của con cáo. Rồi, đến lời của cáo này. If that lion had been alive, it would have been a very different story. Đây là câu điều kiện loại 3 rồi đúng không ạ? Vâng, chuẩn rồi. Câu điều kiện loại 3. Nó diễn tả một cái giả định mà trái ngược hoàn toàn với quá khứ. Tức là sự thật là sư tử đã chết, và câu chuyện thì nó không khác. Đúng vậy. Nếu sư tử còn sống, thì chuyện đã khác. Cái cấu trúc này nó nhấn mạnh cái sự hèn nhát của lũ chó. Chúng nó chỉ dám làm thế khi sư tử không còn ở đó nữa. Ra vậy. Nó còn tạo ra một cái cảm giác hơi tiếc nuối nữa. Có thể hiểu như vậy. Rồi câu tiếp theo, cáo nói, he would have made you feel how much sharper his claws are than your teeth. Câu này thì có so sánh rõ ràng rồi. Sharper than. Vâng, so sánh hơn. Sharper than. Sắc hơn. Để đối chiếu sức mạnh của sư tử qua móng vuốt với hàm răng của lũ chó. Và cái cấu trúc make you feel khiến cho cảm nhận được ấy, nó cũng nhấn mạnh cái sự khác biệt về sự mạnh. Dạ. Giờ đến phần bài học đạo đức bằng tiếng Anh nhé. It is easy and also contemptible to kick a man that is down. Từ contemptible này nghĩa là đáng khinh, nó tương ứng với đáng trách bên tiếng Việt. Đúng rồi. Nhưng mà cái cụm kick a man that is down này, nghe nó rất là hình ảnh. Có phải thành ngữ không ạ? Chính xác. Đó là một thành ngữ rất phổ biến trong tiếng Anh. Nghĩa đen là đá người đã ngã. Nhưng nghĩa bóng thì sâu sắc hơn nhiều. Nó chỉ việc tấn công, chỉ trích hay lợi dụng người đang ở thế yếu, đang thất thế. Kick a man that is down. Hay quá, nó gói gọn được cả bài học. Vâng, rất xúc tích. Thế thì, qua việc mình soi chiếu hai bản Anh Việt thế này, em thấy là việc học từ vựng, việc cấu trúc câu nó dễ vào hơn nhiều. Kiểu mình đặt nó vào ngữ cảnh câu chuyện ấy ạ. Hoàn toàn đồng ý. Những câu chuyện ngụ ngôn như thế này đúng là luôn có sức hút riêng. Dạ vâng, xin cảm ơn chuyên gia và cảm ơn mọi người đã cùng lắng nghe buổi phân tích hôm nay.